Eo cái câu này muốn gọi Hoàng Cui lên đây quá luôn ấy. Diệp Ca. Alo, Châu Bùi đây. Xin chào mọi người. Và hôm nay thì mình đã quay trở lại rồi đây. Hôm nay thì mình không còn ở phòng khách nữa mà mình vào phòng ngủ mình quay video. Và hôm trước thì Châu có đăng lên story của mình rủ mọi người chơi một cái game tên là Assumptions About Me. Những cái mặc định của mọi người về Châu. Châu không được phép đọc trước câu hỏi mà Hạnh sẽ là người tổng hợp câu hỏi để cho Châu hôm nay lần đầu tiên đọc và sẽ bất ngờ hơn. Biết có bất ngờ không nha. Nếu như mà câu nào Châu không trả lời được thì Châu sẽ phải ăn một trong những cái thứ này ở trong này. Là những món mà Châu sẽ không bao giờ quên. Chắc luôn. What? Tôi không ăn được mướp đắng. Cái rau diếp cá ấy là cái rau mà Châu kinh sợ nhất cái cuộc đời luôn ấy. Yeah, Châu rất là sợ. Hay là wasabi Châu không bao giờ ăn được cả. Mướp đắng thì không bao giờ Châu muốn động vào luôn. Châu sẽ quyết tâm là mình sẽ trả lời được hết câu hỏi các bạn. Câu đầu tiên là không giao tiếp với các fashionista khác. Sai. Không phải là chỉ là fashionista riêng mà tất cả những cái người bạn trong ngành của Châu thì Châu vẫn nói chuyện bình thường, nhất là ở những cái buổi event. Tại vì thật ra ấy, là vì mình chỉ gặp mọi người ở những cái buổi sự kiện, hầu hết là ở sự kiện. Còn đúng thật là Châu không có chơi thân với mọi người, tại vì chắc là chưa có cơ hội thôi. Còn Châu chỉ thân với cả một số người như của anh Duy Blue hay là chị Mít hay là anh mấy anh chị thì đã lớn tuổi rồi và có con rồi nên ít khi mà xuất hiện trên story của Châu. Giả định tiếp theo, học giỏi toán lý hóa lại còn có năng khiếu về nghệ thuật. Oh my god, so talented honey. Wow. Ngày xưa ấy, vì Châu học quá dốt văn nên là Châu mới chọn toán lý hóa. Và đương nhiên rồi, vì mình đã học quá dốt một môn rồi thì mình không còn lựa chọn nào khác nữa, nên là mình phải cố gắng học tốt nhất có thể môn toán lý hóa. Nhưng mà đúng thật là Châu có khả năng về toán lý hóa hơn là anh Văn. Và Châu còn bị cái tính là mình thích những cái môn nào nó nghiêng về con trai một tí, những hoạt động mang tính chất nam tính hơn. Học tập cũng vậy. Mặc định tiếp theo là luôn tích cực và nhiều năng lượng. Luôn ấy là một cái từ mà nó không đúng. Cả cuộc đời mình lúc nào mình cũng tích cực, nó rất là vô lý. Kể cả trong những cái lúc mà mình tiêu cực nhất thì mình sẽ biết cách chuyển hướng để mình tích cực hơn. Và mình sẽ nghĩ cái phương pháp nào hay là cái giải pháp nào nó tích cực nhất để mình vượt qua những cái tiêu cực. Đó, còn kiểu Châu chắc là vui lắm nhỉ, cả cuộc sống lúc nào cũng tích cực, lúc nào cũng vui vẻ thì không đúng. Làm gì có chuyện đấy, tại vì cuộc đời nó không thể nào như thế được. Nó như thế thì chắc là sướng quá. Nhưng mà không bao giờ như thế đâu các bạn nhé. Mặc định tiếp theo là chị Châu nhìn nhí nhảnh nhưng sống khá nội tâm. Chắc là cũng đúng. Nghĩa là mình vừa hướng nội và mình vừa hướng ngoại. Những cái lúc mà mình ở bên cạnh mọi người á, thì mình rất là vui vẻ hoạt bát và nói năng rất là nhiều, rất là dễ nói chuyện với mọi người. Mình rất là dễ kết nối với mọi người xung quanh mình. Tại vì mình biết là mình nên nói gì và không nên nói gì thôi. Còn cái việc mà khá là hướng nội là những cái đôi khi là rất là ít người có thể biết là mình đang nghĩ gì, hay rất là ít người có thể biết là mình thực sự đang cảm thấy thế nào á. Tại vì đấy là những cái mà Châu sẽ chỉ tự trả lời được cho bản thân mình thôi. Thì đấy là những lúc mà Châu hướng nội. Quan tâm đến ngoại hình từ sớm ạ. Và một câu nữa là biết cách ăn mặc từ nhỏ rồi đúng không chị? Cũng đúng đấy. Có nghĩa là vì từ nhỏ thì mẹ Châu rất là điệu. Mẹ Châu thực sự phải nói là điệu hơn Châu bây giờ rất là nhiều. Đến bây giờ mẹ Châu 60 tuổi rồi ấy, và mẹ Châu vẫn mặc đồ của Châu và chị gái Châu vẫn ngày nào cũng make up từ sáng sớm 5 giờ dậy để make up để 7 giờ đi làm. Đó, thì đấy là mẹ Châu. Và Châu đã nhìn thấy cảnh ấy từ nhỏ. Nhưng mẹ mình rất là biết cách chăm chút cho ngoại hình, cũng như biết cách làm đẹp. Nên là Châu cũng ảnh hưởng từ mẹ mình rất là nhiều từ nhỏ. Và cái việc mà mình quan tâm đến ngoại hình từ sớm cũng là bởi vì Châu sống gia đình như vậy. Nghĩa là mẹ lúc nào cũng dạy Châu là con gái thì nên quan tâm đến ngoại hình, nên quan tâm đến làn da, đến tóc tai, đến cách ăn mặc của mình. Tại vì đấy là cách mà mình tôn trọng mọi người xung quanh. Châu không giỏi bắt chuyện với người lạ. Châu rất là nhạy trong cái việc là mình quan sát mọi người. Châu sẽ quan sát xem là ai là người mình có thể kết nối được. Có những cái năng lượng mà Châu gặp, Châu sẽ rất là khó để Châu bắt chuyện cùng. Có những cái năng lượng mà Châu nhìn một cái Châu cảm thấy là kể cả chưa nói chuyện với nhau mà Châu có thể nói chuyện với người này, thì mình sẽ tin vào cái cảm nhận năng lượng của mình hơn. Thu nhập 9 chữ số. Sai.
Thật ra là cái thu nhập là cái mà rất là khó để nói. Mọi người nhìn thấy là Châu có thể là ok, Châu sẽ đi làm rất là nhiều, nhưng mà cái số tiền mà mình đầu tư một tháng cho cả team là cho về đầu tư hình ảnh ekip nó rất là lớn. Nên là nhiều khi có những tháng là mình âm tiền, mình phải chi ra rất là nhiều tiền để mình đầu tư. Đặc biệt là những cái tháng mà Fashion Week, những cái tháng mà mình đi nước ngoài, mình đi làm rất là nhiều ấy, thì đấy là những tháng mà Châu âm tiền. Và bù lại thì sẽ có những tháng mà tất nhiên rồi, con số sẽ là cao hơn. Cái nghề này nó không có một cái con số nào cụ thể cả. Có lúc thì rất là nhiều, có lúc thì chả có đồng nào cả. Nên là chuyện bình thường, rất là khó để nói thu nhập của cái nghề này. Một giả định là học rất giỏi ạ. Không rất giỏi nhưng mà không có dốt. Học ok, khá ok đấy, nên là không ok lắm. Các bạn thấy không, từ nãy giờ chả có hình phạt nào cả. Giả định tiếp theo là ít khóc. Sai nha, cái này sai, cực kỳ sai luôn. Châu rất là hay khóc nhè. Và có vẻ như là mình bị giống mẹ mình á, là rất là nhiều cảm xúc. Châu rất hay khóc. Nhưng mà những cái liên quan đến công việc ấy thì là mình kiểm soát được. Còn những cái mà Châu vẫn chưa kiểm soát được là về chuyện tình cảm này, hay là những cái cảm xúc nó bất chợt đến trong ngày, thì đấy là những cái mà khiến Châu khóc nhiều nhất. Bây giờ ít khóc hơn rồi. Yeah. À có, đợt này khóc vì vui quá. Tại vì từ nãy giờ ấy, câu hỏi Châu toàn trả lời được hết. Nên là Châu sẽ tự thử thách bản thân mình bằng việc là mình sẽ ăn cái kẹo chua này. Ngon. Nó chua quá. Wow. Chua để cái mắt luôn ấy. Vẫn còn dính ở trong cả hang à. Vẫn dính ở đây chua quá. Cũng đúng ạ. Ở ngoài mình điên lắm á. Mình điên lắm luôn ấy. Tại vì đôi khi cái điên đấy nó chỉ phù hợp khi mà mình thể hiện với cả những người mà thực sự thân thiết với mình, như Hạnh, Quỳnh, vì nó quen quá với cái việc của Châu điên rồi. Còn kiểu những người mà không thực sự hiểu cái tính của Châu là như vậy thì sẽ thấy là Châu rất là lố. Nói thật luôn đi, mọi người không hiểu Châu nói gì luôn. Châu nói rất nhanh lắm, nhưng nó như này một cái Hạnh ơi, là nhanh lắm luôn mà không thể từ từ Hạnh hiểu không? Hiểu không? Hiểu rồi. Thì các mọi người ra đừng nhìn mọi người đi. Đây là mình coi từ nãy giờ mình 4 đến 2 giờ rồi. 4 giờ tao phải học về nữa nhanh. Ok. Xong rồi. Thì cái 5 giờ xong rồi tao còn họp lên. Ok. 6 giờ tao phải theo học cái anh. Bây giờ học đã nhanh biết không? Mày hiểu không? Từng hối hận vì không tiếp tục học đại học. Không, chưa bao giờ cả. Từ lúc mà mình không tiếp tục học đại học đến bây giờ là từ lúc mình 17 tuổi đến bây giờ là 6 năm rồi. Mình đang nghĩ là mình đang 21 tuổi. 6 năm rồi. Nhanh nhở, Châu không hối hận. Đấy là một cái rất là may mắn với Châu, là khi mà Châu quyết định Châu không học nữa thì Châu lại làm việc khá tốt ấy. Đến bây giờ mình vẫn đang tiếp tục làm việc và mình chưa bao giờ mình hết mục tiêu trong cái công việc của mình cả. Nên là mình cũng không có lý do gì để mình hối hận hết. Nhưng tất nhiên là đôi khi mình vẫn tiếc một chút. Nghĩa là lúc mà mình nhìn thấy các bạn như của Hạnh này, hay các bạn trong team của Châu có những cái kỷ niệm học đại học ấy, sinh viên ấy, thì Châu không có những cái trải nghiệm hay là kỷ niệm đó. Đôi khi mình cũng rất là tò mò và mình cảm thấy là ui nó vui, tất nhiên mình không có. Tại vì tất cả những cái lúc mà mọi người đang trải nghiệm sinh viên thì mình đang đi làm rồi. Nên mình không có. Thật sự là nếu mà còn đang đi học đại học thì mình hãy trải nghiệm hết. Và mình hãy phải ghi nhớ lại tất cả những cái trải nghiệm đó. Và nó đôi khi sẽ là một cái kỷ niệm rất là vui để về sau mình đi làm ấy, mình áp lực mình có cái để nhớ về. Nhưng bây giờ Châu vẫn hay nhớ về hồi cấp 3, cấp 2 của Châu, nhưng mà không có trải nghiệm về đại học. Giả định tiếp theo là nói nhanh, nói nhiều nên dễ nói lắp, hay bị nói giọng mũi nữa ạ. Không có gì để phản bác cái việc này luôn. Đúng thật, từ nhỏ ấy là Châu đã bị nói giọng mũi rồi. Và hiện tại là Châu vẫn đang sửa. Nhưng mà nó quá khó ấy, tại vì 20 mấy năm cuộc đời mình đều nói giọng mũi. Đến bây giờ thì Châu đã bớt nói giọng mũi đi rồi. Không có gì phản kháng cái việc này cả. Cấp 3 rất nổi tiếng ở trong trường. Cấp 3 Châu học ở trường Hai Bà Trưng ở Hà Nội. Châu rất là nghịch và Châu rất là hăng hái tham gia những hoạt động trong trường. Thì đó cũng là một cái lý do mà Châu quen biết rộng ở trong trường. Và mọi người thì cũng biết Châu khá là nhiều. Cấp 3 Châu còn đi thi nữ sinh thanh lịch nữa, được giải thưởng đấy, không đùa đâu. Cũng ok đấy, ok là đấy. Một giả định tiếp theo là Châu bad girl. Châu cũng quen một số người được coi là bad boy, hay là cũng một số bạn cũng được gọi là bad girl. Nhưng mà
Châu thấy họ rất là lành ấy, họ lành hơn tất cả những cái người mà Châu đã từng gặp. May là bố Châu ngày xưa rất là nghiêm khắc với Châu ấy, kiểu quản lý Châu rất là chặt chẽ. Châu mà không có bố kiểm soát như thế có khi Châu hư thật. Vì Châu rất là nghịch, Châu rất là thích đi chơi nữa. Châu kêu fan muốn chụp ảnh cùng ngoài đường không cho. Sai Châu hoàn toàn kiểu nhìn thấy các bạn mà đang đứng từ xa xa, Châu kiểu ê, vào chụp ảnh nhé. Châu là như thế đấy. Thì không có chuyện là Châu kêu. Giàu ơi là giàu ạ. Chả biết là giàu kiểu gì đây. Chỉ thấy là một tháng tốn quá nhiều tiền nó chóa thôi. Câu trả lời không hợp lý, hình phạt đi. Tại sao không hợp lý? Tại vì trả lời lan man không có vào vấn đề. What? Diếp cá. Nha, phải có mùi vị của nó nha. Mặc định của em về Châu là Châu luôn diện những đồ hiệu đắt đỏ như Chanel và Louis V, LV. Sai. Thật sự là nếu như mà mình luôn luôn chỉ có mặc những cái trang phục đắt tiền như vậy, mình không có đủ cái khả năng luôn á. Một năm mình sẽ đặt ra một cái khoản nhất định để mình tự sắm sửa cho bản thân mình, và mình sẽ mua bất cứ một cái hãng nào đó mà mình thích. Nhưng mà để nói là chỉ mặc thì không đúng. Hầu hết là Châu sẽ mặc hàng second hand và hàng local brand hơn. Mặc định tiếp theo là có nhiều người theo đuổi ạ. Tôi ghét nhất là cái mặc định này luôn, thật sự luôn. Chỉ vì cái mặc định này mà cả một thời gian dài tôi không có người yêu. Vì thứ nhất là Châu đã đi làm cả ngày này, xong mình toàn đi với con Hạnh, con Quỳnh ý, không ai dám đến gần mình luôn. Xong rồi mình về nhà, chấm hết. Và cũng không bao giờ nhắn tin chat chít gì trên mạng cả. Thì câu hỏi là ở đâu ra để có người theo đuổi ấy? Và tất cả mọi người cùng nghĩ như vậy, và cuối cùng là mình sẽ rất là dễ ế. Giả định tiếp theo là Châu từng giật mình vì sự nổi tiếng của chính mình. Có nghĩa là Châu rất là vui khi mà được mọi người biết đến mình. Châu chả hiểu là bất ngờ hay không, hay mình có giật mình hay không luôn. Không nhớ, thôi mình bốc thăm. Chanh! Tiếp theo là chanh các bạn ơi. Mình không ngại gì quả chanh này hết. Mình không ngại gì quả chanh này hết. Nó chua các bạn ạ. Bây giờ mình mới hiểu cái từ gọi là chua quắn quéo là gì ấy. Nó cứ giật mình á, giật mình đúng không? Giật mình. Không có gì để sai luôn ý. Mềm gọi là oặt. Đúng thật là khi mà Châu yêu vào, Châu nghĩ rằng là ai cũng thấy yêu vào nó sẽ mềm yếu hơn đi. Chứ làm sao mà mình có thể còn mạnh mẽ hơn cái lúc bình thường được, đúng không? Lúc nào cũng thế, sẽ có phải lúc mủi lòng mà, đúng không? Thì Châu cũng như thế, cũng bánh bèo lắm đấy, cũng thích nũng nịu. Còn đôi khi là có những cái chuyện tình cảm thì mình còn không được phép làm con gái, thì đó Châu cảm giác nó còn bất hạnh hơn. Nên là khi mà mình còn được làm con gái thì mình hãy cứ làm con gái và cứ yếu đuối, không có vấn đề gì cả. Nhưng đến cái lúc mà Châu cảm thấy là nó không xứng đáng để Châu phải yếu đuối, thì Châu đã rất là rõ ràng và rất là mạnh trong cái lúc mà Châu phân định được rõ ràng là cái gì đúng và cái gì sai. Thì lúc đấy Châu lại không trở nên yếu đuối kiểu sao cũng được nữa. Lúc mà Châu cần giảm cân khoảng tầm 2-3 năm trước á, lúc mình đang quá là mập đi và mình cảm giác là mình quá thèm ăn ấy, thì lúc đó mình biết là mình phải cực kỳ nghiêm khắc với bản thân mình thì mình mới khỏe mạnh và mới đẹp được, mình mới giảm được cân. Đó là cái lúc mà mình có cái chế độ ăn rất là nghiêm ngặt. Còn đến hiện tại mình không, mình rất là thoải mái. Mình vẫn nói là mình sẽ giữ 70% là ăn uống đúng chế độ, 30% là thịt kho, tàu, trà, sữa, bim bim, bánh ngọt, tùm lum hết. Và Châu rất là thỏa mãn vì cái việc đó. Châu không muốn là cái cuộc sống của Châu nó lúc nào cũng phải A, phải B, phải C, ăn cái gì đó phải đúng cái đấy mình phải ăn ấy. Nó rất là mệt mỏi. Nó chỉ nên ở trong một cái giai đoạn nào đó mà mình đang cần cho cái cơ thể mình nó quen hơn thì mình nên. Còn cuộc sống mà Châu không ủng hộ cái việc mà bắt bản thân mình phải khổ, đặc biệt là trong việc ăn. Em cái câu này muốn gọi Hoàng Cui lên đây quá luôn ấy. Thật sự luôn. Đây, thứ nhất là Châu khẳng định là không đã.
Và thứ hai là Châu sẽ giải thích tại sao mà lại có cái việc đó xảy ra, cái tin đồn đấy xảy ra. Thứ nhất là tại vì ngày xưa ấy, anh ấy rất là hay trêu Châu. Ông ấy cứ kiểu cố tình post mấy cái post lên cho mọi người nghĩ sao thì nghĩ. Mọi người hiểu cái kiểu ấy không? Châu biết tính anh Cu là hay như thế. Thì đấy là lý do mà tự nhiên có những cái tin như thế. Nhưng mà nó không hợp lý tí nào hết đấy. Hoan hô! Vậy là mình đã kết thúc video rồi. May quá là cảm ơn các bạn vì đã đặt cho Châu những cái mặc định mà nó cũng không quá khó để mình có thể trả lời. Và bây giờ thì bye bye!